Kim tự tháp Ai Cập bí ẩn như thế nào? Vì sao đến nay vẫn có người nghĩ việc xây dựng kim tự tháp không phải là do con người? Đặc biệt là kim tự tháp Khufu nổi tiếng, bốn mặt của nó được xây dựng với độ chính xác đáng kinh ngạc, hoàn hảo hướng về phía đông và phía tây của trái đất, chính nam chính bắc, lội bốn phương vị chưa đến 1 độ. Điều đáng ngạc nhiên hơn là vĩ độ của kim tự tháp Khufu là 29.9792458 độ Bắc. Và giá trị này so với tốc độ ánh sáng là 299.792.458 m/giây nhất quán một cách lạ thường. Nếu dùng chiều dài nhân với chiều cao, con số thu được chính xác là số pi 3,1415. Điều này thậm chí còn tốt hơn lần đầu đề xuất số pi sớm hơn 2.000 năm. Những khó khăn này chỉ là sự trùng hợp. Ngoài ra, thành phố phía bắc của kim tự tháp Khufu nó cao 146,59 m khi bắt đầu xây dựng. Do thời tiết mà dù phần trên cùng bị bong ra 10 m, giới hạn chiều cao cũng là 136,5 m, tương đương với hơn 40 tầng lầu. Nó được tạo ra từ 2,3 triệu tảng đá lớn nhỏ xếp chồng lên nhau, nhẹ nhất trong số đó cũng là 1,5 tấn. Trọng lượng nặng nhất có thể lên tới 160 tấn, và khe hở giữa những tảng đá này thậm chí rất khó để cắm vào một tấm thẻ mỏng. Một công trình lớn và tinh vi như vậy hơn 4.600 năm trước, thời Trung Cổ, khi công cụ sản xuất cực kỳ lạc hậu, người Ai Cập cổ đại đã xây dựng nó như thế nào? Không có gì ngạc nhiên khi ngay cả Musk cũng phải thốt lên, nó được xây dựng bởi người ngoài hành tinh. Trong nhiều năm, mọi người luôn thắc mắc liệu có một thế lực bí ẩn đã xây dựng nên kim tự tháp. Năm 2013, tìm thấy ở Biển Đỏ giấy cọ trong thời đại Khufu cung cấp manh mối mới để giải đáp bí ẩn này. Sau khi các nhà khảo cổ học nghiên cứu nhiều lần, hóa ra đây là do một người xây dựng hàng ngàn năm trước. Theo nội dung bị bẻ khóa, các chuyên gia lập tức đã tiến hành mức đo xứ cổ đại đối với kim tự tháp. Kết quả đã phát hiện ra rằng tất cả đều hướng về một hướng phát xứ. Bạn biết đấy, trong tự nhiên, mỗi viên đá sau khi hình thành đều được trái đất tử hóa. Hướng của lập xứ được tạo ra thực sự rất khác nhau. Điều đó có nghĩa là những tảng đá dùng để xây dựng kim tự tháp rất có thể lại đổ lên để tạo thành. Đồng thời, đoàn khảo sát cũng phát hiện Ai Cập có trữ lượng đá vôi đáng kinh ngạc, lên đến hàng triệu mét khối. Chỉ cần đặt đá vôi này trộn với đất sét trắng của lãnh thổ cao, thêm nước vào là có thể tạo ra phản ứng hóa học. Sau vài giờ chờ đợi, bạn có thể nhận được đống đá cứng như kim tự tháp. Người Ai Cập cổ đại sử dụng các đặc tính của đá vôi, trộn nó với các vật liệu khác nhau để thử nghiệm, đặc biệt là khi trộn vôi với natri carbonate sản xuất caustic soda, sau đó trộn sút anza với các chắn, sau khi thêm nước sẽ tạo thành một loại kính đặc biệt. Đặc kính này dưới ánh mặt trời chỉ là một cái kính lúp, nó có thể làm tăng nhiệt độ 2.000 độ trong một thời gian ngắn. Ngay cả trong đá granite cứng, nó có thể tan chảy ngay lập tức bằng ánh sáng trực tiếp. Vì vậy, người Ai Cập đã nắm vững năng lượng mặt trời, bắt đầu làm tan chảy các tảng đá, sau đó đổ dung nham vào khuôn đất sét, những bức tượng hoàn hảo đã ra đời. Ngoài ra, người Ai Cập cổ đại cũng phát hiện nước không chỉ có thể đo trọng lượng của vật thể, cũng có thể ghi lại thời gian, và họ đã phát minh ra một loại nước giống như các lún 2580 trước công nguyên. Kim tự tháp Kunlun Pazan bắt đầu xây dựng. Họ chọn địa điểm xây dựng ở vùng cao nguyên Giza, bởi vì đất sét ở đây và trữ lượng đá vôi rất phong phú. Đồng thời xem xét rằng cần rất nhiều nước để làm bê tông, đặt thời gian vào thời điểm lũ lụt sông Nin. Khi nước lũ đến chân núi, mọi người thuận tiện sử dụng máy bơm xoắn ốc vận chuyển nước đến khu vực sản xuất bê tông để tạo nền móng và đường hầm dưới lòng đất. Sau đó họ sử dụng gậy và dây thừng để định vị, đặt bê tông đổ vào khuôn được thiết kế trước để đổ. Vào thời điểm kim tự tháp phức tạp nhất, các công nhân sẽ dừng lại để đo mỗi vài mét, để đảm bảo rằng ngôi sao Sirius sáng nhất trên bầu trời đêm chế độ chuyển tiếp ánh sáng. Kim tự tháp nổi tiếng thế giới này gần như tất cả trí tuệ của người Ai Cập cổ đại. Họ không tiếc công sức xây dựng một ngôi mộ. Có lẽ là hy vọng linh hồn cũng có thể như những vì sao có thể tự do di chuyển trong vũ trụ rộng lớn.